chính bản thân anh cũng ngạc nhiên về anh mà. Anh không nghĩ rằng anh sẽ làm được tất cả những cái thứ mà anh đã làm trong mười mấy năm qua. Trời ơi, cái quá khứ của anh là em cũng nghe chị Thu Phương kể nhiều, nói anh là công tử lắm, không biết làm gì cả. Chỉ ngồi đấy có người hầu thôi đấy, mà cuối cùng anh qua một phát mà anh làm đủ thứ việc là anh quá giỏi luôn. Thực ra là nó cũng không có cái gì là to tát cả, cuộc tình sét đánh thôi. Đấy thì nó làm cho tất cả mọi thứ nó hơi đảo lộn, mặc dù là mãi đến sau đó là như cái vụ đó là chị Thu Phương giận anh luôn thì phải đó. Thì tương đối là nếu mà là em thì chắc là em cũng không thể nào là không giận được. Khi người ta nhắc tới Thu Phương người ta lại nhớ tới Huy MC, mà Thi nói Huy MC nhớ Thu Phương. Cho nên bây giờ rất nhiều người hỏi là có hối hận hay không, bởi vì là anh đang rằng cái lúc anh đi là lúc anh đỉnh cao mà, cho nên là sang đây thì nó khổ sở vất vả, cuộc đời thay đổi như thế thì có hối hận không? Mình chỉ có thể là khôn khéo hơn trong những cái, tại vì mình không lường trước được tất cả những cái chuyện nó có thể xảy ra. Thúy Nga xin chào cả nhà thân mến. Cả nhà ơi, hôm nay đến hẹn lại lên, chúng ta là đến với chương trình Thúy Nga Nhà Có Khách, được phát sóng trên hệ thống MCV Media Network và Thúy Nga Channel. Hôm nay thì em đang đứng ở ngay một cái view ở ngoài biển, cái nhà này ngoài biển mát đẹp lắm. Thì tính Nga thì hay thích hẹn hò trai lắm. Trai nào đẹp ở Cali này là Nga hẹn lại nhà hết. Nhiều lúc hẹn lại gì đó chứ cũng không có mần ăn hấp cháo gì đâu quý vị. Chỉ là đến trò chuyện rồi thôi. Trai nào đến cũng có nhiều câu chuyện vui. Và đặc biệt hôm nay Nga sẽ đón tiếp một tráng sĩ này cũng rất là nổi tiếng. Và anh ấy nói chuyện rất là duyên và hóm hỉnh. Bây giờ Thúy Nga sẽ cho mọi người tiết lộ đó là ai nha. Mà phải chờ quý vị, giờ này chưa có tới. Hello. Ủa? Hello em. Ủa anh đậu xe đâu vậy? Anh mới đậu ở dưới kia. Ồ vậy hả? Ở cái khu này ngay biển nên là khó có bậc kênh đậu xe lắm. Cũng có, đây anh tìm thấy ngay mà. Vậy hả? Ok. Ôi đây cả nhà ơi, hôm nay chúng ta đón tiếp nghệ sĩ vừa trống vừa ca sĩ vừa âm thanh, nói chung là bây giờ anh kiêm đủ thứ, và cả cái chữ MC thì mình chưa hiểu. Bây giờ chúng ta đón tiếp anh Huy MC. Huy MC, tên khai sinh là Nguyễn Quang Huy, là một nam ca sĩ, nhạc công và MC hoạt động trong thập niên 90 tại Việt Nam và hiện vẫn đang chơi trống tại hải ngoại. Huy MC nổi tiếng với tư cách là chồng của nữ ca sĩ Thu Phương, đồng thời anh và Thu Phương đã trở thành cặp đôi vàng của nhạc nhẹ Việt Nam nửa cuối thập niên 90. Với phong cách trẻ trung, năng động cũng như âm nhạc hướng ngoại, anh có một album solo duy nhất tại Việt Nam phát hành năm 2000 với tên Tiếng Hát Lạc Loài do hãng phim trẻ phát hành. Xin kính chào quý vị. Mời anh vào nhà nhé. Ok. Vào đây đi. Xách cái gì vậy? Anh xách đồ ăn, tí nữa anh sẽ làm cho em ăn. Đây, đi nhầm nhà này nhà. Thế gặp trai rối ngay à. Này nhà ông Bi khác, này nhà mình. Rất là vui lại gặp được anh. Vui quá, rồng đến nhà tôm. Ui dồi ôi, cái gì mà rồng đến nhà tôm? Thế thì ai là rồng, ai là tôm? Thì em là tôm đấy, anh là rồng. Em là tôm mà tôm thẻ chứ cũng không được mà tôm càng nữa anh. Thực sự ra mà nói thì ai gọi cũng đi mà, có cái gì đâu. Ủa anh dễ vậy anh Huy? Anh dễ lắm, bởi vì là mình cũng đã bận rồi thì tranh thủ đi chơi được lúc nào thì đi chơi thôi. Thực sự Thúy Nga cũng tiếp xúc với anh Huy MC lâu nay về những cái buổi tiệc hay là những cái buổi gặp gỡ show thì Thúy Nga rất là thích tính anh Huy quý vị. Ảnh vui vẻ mà ảnh dễ gần mà ảnh nhiệt tình mà nói chuyện rất là tếu táo nữa. Cuộc sống của anh hiện tại sao rồi? Anh rất là bình ổn. Đấy, có thể là dùng cái từ bình ổn thì là có lẽ nó chính xác nhất. Sau những cái giông tố trước đây cũng có trải qua mười mấy năm trước, một cuộc sống mà mình có thể không có lo lắng đến có thể nói thẳng là cơm áo gạo tiền như là trước đây, cũng như là những cái căng thẳng thường nhật thì anh hoàn toàn anh không có nữa. Hiện tại thì anh cứ tập trung thời gian cho gia đình thôi. Thực ra em thấy anh á, dù có thế nào em thấy anh cũng bình thường à. Cái đấy rất nhiều người nói thì chứ anh không phải là cái anh người là một người sống rất là lạc quan. Thứ nhất là lạc quan, thứ hai ấy, nó là tích cực, không có dễ bị những cái thứ phiền hà, bi lụy, sầu thảm. Anh lúc nào anh cũng rất là tích cực.
cho nên lúc nào anh cũng anh cũng tươi cười, lúc nào anh cũng đùa. Anh hiện tại cái nghề tay trái tay phải của anh là nghề gì? Thật sự em thấy là anh rất là nhiều cái công việc nghề, đúng không? Nên là chưa biết rõ là cái công việc của chính của anh hiện tại là cái gì ấy. Công việc chính của anh chính xác là nó không phải là một nghề, nhưng mà là anh hoàn toàn anh hy sinh, không làm những cái công việc bình thường mà là chăm sóc con, bởi vì anh có 2 đứa con. Nó gọi là hẳn là một cái nghề thì không phải, nhưng mà nó hoàn toàn nó có thể lấy hết toàn bộ thời gian của em. mình. Bà xã anh thì là làm full time, tức là làm coi như toàn thời gian, một cái công việc rất là ổn định. Thì anh ở nhà chăm sóc 2 cháu, đưa con đi học, thậm chí còn phải nấu ăn nếu mà có thể là thời gian cho phép, còn nấu ăn, tức là đại khái là như một bà nội trợ. Tự nhiên cuộc sống ở Mỹ biến đổi, giờ anh thành một bà nội trợ luôn. Cái đấy thì thực ra mà nói là anh cũng không phải là anh muốn đâu. Cái lúc mà lập gia đình và có cháu thứ nhất rồi cháu thứ hai, 2 đứa có cách nhau có 2 tuổi thôi, thì anh cũng đã đặt vấn đề với vợ anh là bây giờ một trong 2 người chắc chắn là phải nghỉ. Đúng rồi, ở Mỹ là vậy á. Thì anh mới nói là cho em chọn, một là anh sẽ đi làm, em ở nhà. Vợ anh lúc ý là một cái người mà rất là dứt khoát luôn. Tức là không cần phải suy nghĩ gì cả. Cô ấy nói là cô ấy sẽ đi làm, thì cô ấy nói ngay, mà cô biết cái công việc mà take care con nít ở bên này nó là cả một cái vấn đề rất là, nên có nhường cái việc nặng đó cho anh. Có nhường cái việc nặng đấy cho anh. Ai cũng nghĩ rằng là ôi rồi thôi coi như là không làm gì thì ở nhà sướng quá, đúng không? Ở nhà con cực cho anh đưa đón con là cả vấn đề. Thì hóa ra là ngược lại, cho nên là gần như là anh bắt buộc anh chọn cái công việc đấy. Và hơn nữa anh cũng thích cái công việc đấy, vì anh rất thực tế rằng nói anh rất là yêu trẻ con. Đấy, anh yêu trẻ con. Có những người ta chỉ chơi với con nít một chút xíu thôi, để mà chăm sóc, để mà coi như là chơi với nó ngày rộng tháng dài, thì không phải là người nào cũng thích đâu. Đấy, gần con là phải hiểu nó, rồi phải biết chơi. Mình thì bận việc mình phải gác qua lại đó. Đúng rồi, chính xác đấy. Còn tay trái thì về thực tế mà nói thì anh vẫn còn cái đam mê ở trong người là về ca nhạc. Thấy anh lâu lâu vẫn đi đánh trống. Thì đấy, thì anh có một ban nhạc, anh vẫn chơi trống trong ban nhạc của anh. Anh có một cái bộ âm thanh cũng tương đối tốt. Quá hay luôn đấy chứ. Để đi làm cho các cái event, đại khái đấy, những cái sự kiện chỗ nọ chỗ kia, khi nào có việc thì đi làm. Đồng thời thì anh cũng đi chỉnh âm thanh cho những cái event luôn đấy, hoặc là những cái show ca nhạc của cộng đồng người Việt mà hay làm ở casino ở vòng quanh nước Mỹ thì anh cũng đi, rồi hoặc là những cái show của người Việt tổ chức, khi nào mà anh có thể thu xếp được là anh đi. Thì đó là cái nghề tay trái. Nghề tay trái thực ra là chuyên môn của anh trước đây, nhưng mà bây giờ nó đâm ra là thành nghề tay trái. Em còn nhớ anh có một cái nhà hàng mà ngày xưa anh bán xôi gì nữa không? Anh mở quán bán xôi á, bây giờ còn không? Cái đấy là một cái câu chuyện mà rất nhiều người hỏi anh, tại vì là cái thông tin Huy mà ơi, em còn nhận bán được. xôi không? Huy ơi, còn bán xôi không? Hay là nhà hàng còn không? Thì xin lỗi, anh chỉ là thằng bán xôi. Thì trước khi anh lấy vợ thôi, tên nó là Soy tiếng Mỹ nó là sữa đậu nành ấy. Thì anh không biết là có một cái bài phỏng vấn nào đấy cho một cái báo Việt Nam online, hay là anh quên nữa rồi, tại vì nó mười mấy năm rồi, thì họ đưa lên thông tin thì họ không chính xác lắm. Họ nói thì tự nhiên nó thành cái chữ xôi, tất cả mọi người. Cái đó nó rất là hài hước rồi, tất cả mọi người. Có nghĩa là anh không bán xôi, cái tên tiệm là Soy, mà cuối cùng thành bán xôi. Mà thiệt tình là đến giờ em cũng trong chính xác đấy, em đến em mà em cũng nghĩ là cái tiệm của anh bán xôi. Ủa, cuối cùng là trong tiệm đó anh bán gì? Anh bán sữa đậu nành và sữa đậu nành trộn với cà phê thì thành cái món, thay vì mình pha sữa bình thường thì nó là xôi, là cái quán cà phê bình thường thôi mà thành quán bán xôi. Bình thường, trong đó nó còn bán thêm món ăn nữa, ví dụ như phở, bánh mì, rồi gỏi cuốn, rồi những cái thứ bún khô các thứ. Mà anh làm hay là anh thuê người ta làm? Anh có một cái công thức, cái cậu bạn rất là thân, cậu cho anh thì anh làm hết tất cả những cái món đấy, mình đi mua supply về mình làm thôi. Đang làm ngon lành sao tự nhiên cái yêu đương lấy vợ cái bỏ ngang hết trơn. Cái cuộc đời anh nó không tránh khỏi cái chữ duyên, đam mê phụ nữ hả? Khi mà anh quen cái bà xã bây giờ của anh ấy, thì lúc đó là 2 người yêu nhau, đương nhiên là yêu nhau rồi, thì còn chạy đi chạy lại ở dưới quận Cam này, chạy lên, tại cái tiệm của anh nó xa lắm, chỗ đấy nó là North Hollywood,
tức là khu vực Glendale. Ủa vậy là khách quanh là toàn người Mỹ rồi? Khách quanh toàn người Mỹ mà, người Mỹ với mà cái chỗ đấy rất là dễ thương, bởi vì cái khu đó là cái khu mà của dân văn nghệ sĩ này, nhà văn, những người viết kịch bản này, rồi những người đóng phim, rồi rất mà nhiều. Hollywood luôn hả? Ừ, ở Hollywood mà. Nhưng mà thời điểm đó anh mới qua Mỹ, tiếng Anh giỏi chưa mà anh dám mở khu Mỹ? Thực tế là mà nói có cái lợi thế là anh đã nói tiếng Anh khi mà anh chưa qua Mỹ. Anh nói tiếng Anh rất là sớm, tức là tại vì anh được học từ những năm 8 mấy cơ, cho nên là anh nói tiếng Anh rất là sớm. Tiếng Anh của anh thì tương đối, gọi là mình có thể tự tin mình nói tương đối vững. Trên cái khu Hollywood gì rất là tốt mà tại sao anh lại bỏ uổng vậy ta? Thì khi mà lập gia đình anh chưa bỏ ngay đâu, là khi mà anh có đứa con đầu tiên anh mới bỏ, tại vì anh không thể nào anh cán đáng nổi nữa, nó quá sức. Từ khi là mình phải move lên đó luôn. Đó, thì move đó thì những cái supply về Á Đông, những cái thứ mà mình bán thì nó lại trở thành quá xa. Cái lúc đó thu nhập của tiệm anh nó cũng khá đấy, nó cũng vào khoảng 7-8 nghìn đô một tháng. Tiệm anh nhỏ lắm. Nhưng mà 7-8 nghìn đô thì là anh nghĩ rằng là nếu bây giờ mình thuê một người mà đi trông con mình chưa chắc đã tốt bằng mình. Rồi tất cả những cái chi phí khác nữa thì nó cũng đâu vào đấy. Thì anh nghĩ là lợi nhuận này nó không có đáng để mình giữ cái tiệm, nên anh cố anh bán đi. Vậy mà em cứ tưởng là nãy giờ anh kể là em đang chờ, nghĩ là tại vì anh đam mê tình yêu quá nên anh quyết định gác bỏ chuyện buôn bán. Tình yêu rất quan trọng chứ, mà tiền trang trải cho cuộc sống cũng rất là quan trọng. Tính ra anh Huy giỏi chứ ha, qua Mỹ mà một thân một mình mà tự vận động mà mở một cái quán như vậy là giỏi lắm á. Em cho một cái người mà thành công hoặc là được sống như ông Hoàng ở bên Việt Nam sang đây, nếu mà sang đây họ không có một cái lựa chọn nào khác, họ sẽ phải làm tất cả những việc của anh. Bởi vì chính bản thân anh cũng ngạc nhiên về anh, mà anh không nghĩ rằng anh sẽ làm được tất cả những cái thứ mà anh đã làm trong 10 mấy năm qua. Trời, cái quá khứ của anh là em cũng nghe không biết làm gì cả, chỉ ngồi đấy có người hầu thôi đấy, mà cuối cùng anh qua một phát mà anh làm đủ thứ việc là anh quá giỏi luôn. Về thực tế ra nói thì cái đấy cũng có gì lạ đâu, con trai Hà Nội thì đa số là công tử. Được chiều, anh lại là con út nữa, thì trong nhà mà nói thì nhà có người làm thì đụng tay đụng chân vào những cái việc đấy làm gì. Mẹ anh là dân Hà Nội gốc mà là dân cũng là nữ công gia chánh ấy, đi học nấu ăn rồi dù không làm nhưng mà mẹ làm như là soi hết. Thế thì sang đây khi mà để lựa chọn một cái công việc mà mình có thể có thế mạnh, anh nghĩ là anh chọn cái công việc đó. Thì bây giờ trở lại quá khứ thì anh theo nghề ca hát của mình là từ năm bao nhiêu tuổi và cái cơ duyên nào đến với cái nghề của anh? Nếu mà nói là bắt đầu dính đến ca nhạc thì lâu lắm rồi, tức là lúc anh khoảng 10 tuổi. Tại vì mẹ anh ngày xưa cũng đi nước ngoài nhiều, cho nên là anh bắt đầu tiếp xúc với băng đĩa nước ngoài. Lúc đó là bắt đầu anh mới thấy mình có cái máu, tại vì thực ra là trong nhà bố mẹ anh cũng đều yêu văn nghệ cả. Là cũng có làm về nghệ thuật hết? Không làm gì về nghệ thuật nhưng rất yêu văn nghệ, tức là cũng thích hát hò rồi cũng nghe nhạc. Đấy thì anh được tiếp xúc với âm nhạc từ khá sớm, cho nên là khi mà mình từ trong nhà thì có anh nữa thì được bố cho đi học mấy những cái môn về nhạc, nói chung là cơ bản, rồi guitar cổ điển này, piano, rồi ký xướng âm, tức là học hát. Đấy, từ lúc rất bé thì những cái đó là tại vì được bố chiều, và gia đình thì nói chung là cho phép, chứ còn nhiều gia đình là cấm tiệt luôn. Đúng rồi. Thì anh bắt đầu anh gia đình anh có đam mê đó nên đúng rồi, thì cũng không phải hẳn là chuyên nghiệp gì cả, nhưng mà là rất là ủng hộ cái việc con cái được học nhạc. Đến năm bao nhiêu thì anh chính thức trở thành ca sĩ? Bắt đầu chập chững hết phổ thông thì là anh đã biết chơi trống rồi. Hồi nhỏ nha, khi mà em xem á là em thấy anh với chị Thu Phương là nổi nhất là cái thời điểm hai người cùng hát chung nhau đó. Về sau này một tí, chứ còn nếu khởi điểm là anh đi đánh trống. Anh đi đánh trống trong một cái ban nhạc, mà một cái ban nhạc chuyên môn chơi cho các cái vũ trường Hà Nội. Và cái điều đặc biệt là Thu Phương hát ở trong ban nhạc đó. Không ăn cua luôn. Một năm đầu tiên anh chưa có ý định gì cả, mà ban nhạc của anh ở Hà Nội. Thu Phương là người ở Hải Phòng, tức là một địa phương khác, mà lên Hà Nội lúc còn rất là nhỏ, 14 tuổi thì đi học. Thế xong bắt đầu đến lúc mà học xong bắt đầu mới vào ban nhạc anh thì lúc đó mới có hơn 16-17 tuổi thôi. Ban nhạc phải cử ra một người để đưa đón. Đấy, đưa đón cô đi hát ở trong ban nhạc mà. Thế hát ở vũ trường nào thì tới đón. Hát xong thì cái show hay cái đêm đó kết thúc thì bắt đầu mọi người về thì có thể là đi ăn
Sau đó là anh đưa về. Rồi anh phải đưa đi đón về là đưa đi đón về thì lửa gần rơm lâu ngày cũng bén đấy. Chính xác. Tự nhiên có một ngày nào đấy mình cảm thấy là mình mà không đón thì lại thấy nó thiếu nó nhớ thế là nó rất tự nhiên. Thì chuyện của anh với Thu Phương là nó rất tự nhiên, coi như là một mối tình học trò này, mối tình cái kiểu như là còn nít, mối tình đầu mà. Dạ. Em thấy anh vừa hát mà lại vừa chơi trống, mà tại sao anh lại có cái nghệ danh là Huy MC ta? Đấy cũng là một không cái liên câu hỏi quan nhiều đó. Người hỏi. Đúng rồi, giống như là bán cà phê sữa mà thành là đi bán xôi đó. Không, chứ MC thì nhiều người hỏi lắm. Khi mà bọn anh bắt đầu cái thời điểm mà bọn anh cũng tương đối có tên tuổi rồi ấy, lúc đấy Việt Nam thời năm 1994 ấy, bắt đầu mở cửa cho người nước ngoài vào để đầu tư các thứ, thì nó mới đẻ ra là người ta cần có cái nhu cầu tổ chức hội nghị, sự kiện. Chính là anh là nghề MC, là đầu tiên anh làm MC cho sự kiện. Thực tế là anh tổ chức luôn, tức là lúc đó anh tổ chức ví dụ như cho một hãng, một cái nhãn hàng nào đấy như là bây giờ này, họ muốn tổ chức một cái event, một cái giới thiệu sản phẩm hay là tổng kết cuối năm, thì họ cần một cái sự kiện đấy, thì anh bắt đầu anh đứng ra anh mời ban nhạc này, anh thuê âm thanh ánh sáng, anh thuê sân khấu, thuê phông màn các thứ, rồi làm như là một tổ chức sự kiện. Đồng thời thì anh mời vợ anh hát luôn, rồi bạn vợ anh hát luôn. Lúc đó là đã là vợ. Anh là coi như lúc đó đã là vợ rồi. Là vợ chồng rồi đó. Lúc đó là anh cưới năm 93 cơ mà. Mời vợ anh hát luôn, nhưng mà quan trọng là có trả cát xê cho vợ anh. Đương nhiên phải trả chứ. Mà không những cát xê của vợ anh là lấy vào tất cả cát xê của những người khác thôi. Thu Phương là người quản lý kinh tế gia đình, coi như cứ thế mà làm cái việc của anh thôi. Nó đẻ ra một cái như thế này, tức là khi đó thì là họ có cái nhu cầu là họ cần một người phiên dịch. Mà anh tiếng Anh giỏi nữa. Thì đó thì là anh bảo thế thôi, thế để tôi làm luôn, tôi vừa dẫn rồi tôi vừa dịch luôn cho rồi, chứ bây giờ lại thuê thêm một người nữa chết tiền. Thì thứ nhất là chết tiền, anh phải giả. Thứ hai là nó cũng bị chồng chéo nhau ấy, nói lại cho người kia là ra xem thế nào, xong lại một người MC dẫn, thế rồi anh dẫn luôn. Thế cuối cùng nó mới thành cái nghề như vậy. Anh phải cần cái nghệ danh để anh để vào cái trong cái danh sách mà chương trình đấy, thì là mọi người bảo thôi cứ chọn một cái tên khác cho nó đặc biệt đi, chứ còn bây giờ Quang Huy rất nhiều người tên là Quang Huy, tại vì cái tên của anh nó cũng tương đối nhiều người dùng mà. Thế là anh mới nghĩ ra bảo thôi bây giờ lấy cái gì nhỉ? Thôi anh cũng rất yêu cái nghề MC đó, cho nên anh đặt luôn là Huy MC, thế là nó chết tên luôn rồi. Đó, chữ MC là từ đó đó. Anh đi ca là đã lấy chữ Huy MC thì rồi. anh thu thanh xong bắt đầu đi ca mà. Thực ra tên đấy xuất phát từ mấy hãng băng ở Sài Gòn đấy. Hay ha. Nói chung là đó thì bây giờ giải thích cho mọi người cái luôn là MC chính là cái nghề đầu tiên của anh đó. Cái nghề đầu tiên của anh. Thế tính ra bây giờ ở Mỹ nếu ai có một show tiệc cưới hay tiệc tùng gì nên mời anh. Tại vì phải cho anh làm lại cái nghề cũ của anh ngày xưa chứ. Anh đã từng làm cái đó nhưng mà anh lại làm nhiều việc quá, lại vừa làm âm thanh, lại vừa đánh trống. Nhiều khi những cái đám cưới mà thân quen có khi anh còn phải hát luôn đấy. Thế là thôi để mấy cả MC đám cưới thì nó có những cái cách làm khác. Thì nó hơi trịnh trọng, nó hơi trịnh trọng, hay là nó anh thì kiểu vui thôi. Anh thì vui đấy, đại khái thế. Thì nãy giờ những câu chuyện của anh á nghe nó rất là vui, nó thoải mái. Nhưng mà em muốn nhắc lại cái câu chuyện dông tố cuộc đời anh đi qua đó. Anh nói là bây giờ anh đã bình thường lại rồi, thì cái dông tố đó, cái khúc đó là anh bị những cái gì? Và anh chống chọi ra sao đấy? Anh nghĩ rằng là thì nhiều người biết là cái câu chuyện mà tại vì báo chí nó đăng nhiều quá. Thế nên là em quên rồi, em không đọc. Em quên rồi, em không đọc hả? Mới đây họ lại móc lại đấy. Ôi trời ơi chết. Cứ vài năm không biết, anh không biết tại lý do họ lại đào mồm khúc mạ lên lại móc lại coi như đầy trên mạng, lại bao nhiêu người thân là vụ nhắn gì tin nhắn tin. Ôi thực ra mà nói là cái lúc mà hai vợ chồng anh tính là sẽ định cư ở Mỹ thì sang đây thì lúc đầu thì cũng về quan điểm thì anh là người quyết định. Bởi vì anh là người thực tế ra mà nói là anh được tiếp xúc với thế giới bên ngoài Việt Nam từ rất là sớm. Cái mà những cái văn hóa đó nó làm cho mình mà cảm thấy rằng là mình cần phải thay đổi. Anh mới nhận thấy là không có cái nước nào mà nó về giáo dục,
và cái cuộc sống của trẻ con nó có thể hơn được nước Mỹ. Chính anh là người quyết định, anh bảo phải cho con sang đây được đi học, được sống ở đây. Thế thì anh mới bàn với vợ anh, thì vợ anh, hai người âm thầm, hoàn toàn gia đình không biết một tí nào luôn. Cho đến khi sang bên này, thì sang bên này bắt đầu lúc đầu thì cũng rất là dễ dàng, tại vì lúc ấy nhà gọi là nhà có điều kiện thì rất là thoải mái. Đang nổi tiếng lắm chứ. Thời điểm anh chị Thu Phương nổi tiếng lắm. Lúc anh đi là anh đang ở trên top mà, cho nên là hai vợ chồng bảo thôi thì ấy thì có show nào hát thì hát, thế xong rồi không thì lại đi về. Lúc đầu là hai vợ chồng sang trước, thế sau đó mới tính toán chuyện làm giấy tờ để đưa con sang sau. Đó thì nó cũng bắt đầu nó càng ngày nó càng có những cái khó khăn nhất định về show này. Ở bên này đối với ca sĩ mới ở trong nước sang thì nó cũng có những cái khó khăn, thì là bắt đầu anh mới cảm thấy là có lẽ anh anh muốn không có tiếp tục theo cái nghề này. Anh buông. Thực tế mà nói, anh không có thấy những cái hào quang, những cái nổi tiếng nó làm cho anh coi như là lúc nào anh chỉ có cái đam mê trong người là chơi nhạc thôi. Thì cái đó nó hình như nó hơi đi ngược lại với cái cảm nhận của Thu Phương, tại vì Thu Phương là một người rất là đam mê nghề. Thì hai cái đấy nó hơi gọi là đối chọi nhau. Thì bắt đầu nó cũng nảy sinh những cái mâu thuẫn nhỏ, rồi mâu thuẫn dần rồi mâu thuẫn lớn. Thế đồng thời thì bắt đầu về vấn đề mà thì con cái thì chưa đưa sang được, thì nó có những cái nó làm cho mình hơi chùn bước. Về chuyện trục trặc là có ngay trong lúc đó rồi. Thì anh lại có một cái vụ rất là nổi đình nổi đám là anh đi về Việt Nam. Anh về Việt Nam thực ra là cái lý do là để lo việc giấy tờ cho hai con. Thì về thì làm xong xuôi cái việc đấy rồi, đánh đùng một cái thì đến cái việc mà công việc của Thu Phương. Thì cái lúc mà anh ra sân bay thì họ tạm dừng xuất cảnh của anh, tức là anh không được ra khỏi Việt Nam nữa. Bị cái văn bản mà tạm dừng xuất cảnh ở sân bay Nội Bài thì lúc ấy anh cũng hoang mang lắm, anh không biết lý do tại sao. Thì cuối cùng là hóa ra là cái lý do của Bộ Văn hóa đưa ra là chưa có thanh lý được xong cái hợp đồng ấy. Anh thì là người hợp đồng đấy, còn Thu Phương là biên chế nhé, bên trong của nhà hát Tuổi Trẻ đấy. Thì khi mà xong chưa thanh lý được thì họ đòi hỏi là phải thanh lý xong cái công việc đối với cơ quan nhà nước thì mình mới được phép là người tự do, mình muốn đi đâu mình đi đấy. Thế thì anh cũng bắt đầu anh mới xin làm đơn, xin các nơi để giải quyết xong cái việc đấy. Lúc ấy thì về tinh thần thì tương đối là sốc, bởi vì là anh không biết cái chuyện đó nó sẽ đến bao giờ. Thì nó coi như là xa vợ, chỉ có được thăm con, suốt ngày thăm con, xa vợ thì ở bên Mỹ, còn con thì cùng với mình ở Việt Nam. Thì gia đình chia cắt như thế nó cũng có những cái trở ngại về tâm lý. Bị xa cách bao nhiêu lâu thì anh mới trở lại Mỹ được? Cái đó là khoảng 4 tháng. 4 tháng. Cái tai nạn của anh thì đúng hơn thì là lúc đó là tự nhiên anh gặp một cô mà anh cũng nó cũng không có cái gì là to tát cả, cuộc tình sét đánh thôi. Đấy thì nó làm cho tất cả mọi thứ nó hơi đảo lộn, mặc dù là mãi đến sau đó là như cái vụ đó là chị Thu Phương giận anh luôn thì phải đó. Thì tương đối là nếu mà là em thì chắc là em cũng không thể nào là không giận được. Cũng không có gì là kinh khủng khiếp, nhưng mà ở thời điểm đó thì nó như một cái giọt nước mà để nó tràn cái ly, để cho Thu Phương có thể là quyết định là suy nghĩ khác về cái cuộc sống sau này của hai vợ chồng. Anh quay lại Mỹ thì anh cũng có dàn xếp với Thu Phương là nói chung là bởi vì anh là một người rất là hướng về gia đình, anh không có muốn thay đổi bất cứ thứ gì, nhất là con cái nữa. Thế anh cũng cố gắng cũng đến 6 tháng đến gần 1 năm, cho đến lúc mà anh cảm thấy rằng là thôi bây giờ mình cứ cố quá như này mà Thu Phương không có thể vượt qua được cái nỗi đau đó. Thì cho tới một ngày thì anh thấy không được thì chính anh lại là người chủ động, anh bảo thôi coi như kiểu là giải thoát đấy. Thế thì đó thì là gia đình anh là coi như lúc đó là tan vỡ là từ lúc đó. Về mặt tinh thần là anh rất là xuống luôn, tương đối lâu đấy. Anh độc thân 5 năm cơ mà.
Độc thân 5 năm luôn. Mình 5 làm năm. trai nheo nhẹo được 5 năm luôn á. Là có như anh bị buồn luôn 5 năm. Cái 5 năm đó nó không hoàn toàn, nó không ổn định thì anh có thể nói luôn là anh có bị trục trặc về giấy tờ luôn. Tức là trong 5 năm đó anh không có giấy tờ, anh có mỗi cái bằng lái xe để anh đi lại. Còn về giấy tờ mà ở Việt Nam, hộ chiếu Việt Nam cũng hết hạn, hộ chiếu Mỹ thẻ xanh không có. Thôi, nó bị trục trặc. 5 năm là anh không có một giấy tờ gì, chỉ có bằng lái xe thôi. Người ta gọi là ở lậu đấy. Anh ở luôn. Sợ không anh? Có sợ không? Cái về sợ thì ai cũng sợ thôi, nhưng mà anh thì được cái anh rất là cẩn thận. Bao giờ người ta sống thì người ta cũng phải nghĩ là phải có một mục đích, và mục đích của anh nghe là anh chờ bằng được, còn anh sẽ sang đây. Anh có thể đi về được, anh có thể ra anh khỏi về thì anh chấm dứt luôn. Anh về thì anh sẽ chấm dứt, là anh ra khỏi nước Mỹ thì là thoải mái. Nhưng mà mua cái vé bay là đi thôi. Bây giờ là để cho bớt qua cái giông tố, mình đi qua cái giông bão bên kia đi anh. Giông bão? Không có, nói đùa thôi, đi vào phòng anh cái gì cho nó... Đi. Ôi cảm ơn anh Huy MC. Hôm nay đã đãi Thúy Nga một cái món. Trời ơi, em thích cái món này lắm, món tủ của em đấy. Thì ra anh yêu chị Thu Vương là từ bánh mì que à? Chị Thu Vương cho anh bánh mì que. Bây giờ que. là thời điểm hiện tại mình ít nhắc về người cũ đi, nhưng mà món này thì là món này tại vì nó liên quan đến Hải Phòng, đâm ra là mình phải nhắc thôi. Mình gợi nhớ thôi, em gợi nhớ thôi. Đây là món bánh mì que Hải Phòng nhá. Bánh mì tí tẹo à. Về thực tế tôi nói Nga vừa mới hỏi là cái này ở đâu, nhưng mà tất cả Mỹ đều bán hết nhá. Anh sẽ cho em địa chỉ để em có thể bán hết. Cái bánh mì nhỏ xíu này mình ăn một lúc mấy cái cũng được, không phải là cái bánh baguette kiểu Pháp mà to như này thì mình ăn nó cũng hơi ngán đúng không? Đấy. Xuất sắc luôn. Thì món này là chỉ có người Hải Phòng người ta biết nhiều. Đúng rồi, tại vì Hải Phòng là truyền thống. Anh biết mỗi lần em đi diễn Hải Phòng là em mua 10 ổ em mang vào cái xe em ngồi mang. Đúng rồi. Cái món bún cá nữa. Đúng rồi, Hải Phòng rất nhiều món ngon, phải công nhận là như thế. Không người hiện tại này. Người hiện tại thì là bố thì là Bắc Hà Nội 54, còn mẹ thì là người Nam. Cũng là người Bắc luôn. Vậy là anh có duyên với người Bắc á. Bây giờ mình mới hiểu là anh Huy MC là cuộc đời của anh làm gì làm phải lấy vợ Bắc quý vị, tại vì anh ăn kiểu người Bắc. Anh nấu nhiều hơn mà. Anh nấu nhiều hơn thì đâu có việc gì đâu mà phải là vợ rồi. Bắc vợ Nam. Nhưng mà cũng may là vợ anh cũng thích món Bắc. Nhưng mà anh nấu ngon anh Huy. Anh nấu chắc cũng tạm khoảng độ 7-8 điểm đấy. Đến giờ là mình phải ăn rồi thì mình vừa ăn vừa nói chuyện. Đói quá, cho em ăn luôn đi. Em xử lý nha. Đấy, xử lý đi. Đấy, đơn giản thế thôi. Ngon quá Huy ơi. Ngon rồi. Nhức nách luôn á. Khi người ta nhắc tới Thu Vương người ta lại nhớ tới Huy MC, mà khi nói Huy MC nhớ Thu Vương. Cho nên bây giờ rất nhiều người hỏi là có hối hận hay không, bởi vì là anh đang là cái lúc anh đi là lúc anh đang cao mà, cho nên là sang đây thì nó khổ sở vất vả, cuộc đời thay đổi như thế thì có hối hận không? Mình chỉ có thể là khôn khéo hơn trong những cái, tại vì mình không lường trước được tất cả những cái chuyện đó có thể xảy ra. Giờ còn cái khúc hát lâu quá anh không hát gì, giờ anh thể hiện một cái gì hát lại cho khán giả nghe. Thế rồi hát vo này à? Hát đơn hát chay kiểu này cũng hay mà. Một cái bài một đoạn thôi nhỉ. Cành hoa tím tím bé xinh xinh bao xuân nồng, lượm đào phong kín cánh mong manh tấm hoa lòng. Hà Nội chờ đón Tết vắng bóng người đi, liễu dù mà chi. Đêm tân xuân hồ Gươm sao lung linh, hoa mai rơi rủ nhau nơi phương xa. Đường phố vắng bóng đèn, chạnh lòng tôi nhớ tới người em. Tôi có người em gái, tuổi chớm dâng hương, mắt nồng dồn yêu thương. Đôi mắt em nói nhiều, tha thiết như dáng kiều, ôi tình yêu. Nhưng một
sớm mùa thu, giữa chân trời xanh ngát, nàng đi gót thải xanh, nàng đi cho dạ sao đành, đừng quên lối cũ ân tình nghĩa xưa. Hay quá anh hát mà làm như anh bị áp lực, anh đứng với em thôi mà cho có 8.000 fan đâu mà anh làm gì áp lực vậy? Anh phải hát anh hay nha, con phong độ nha. Anh đừng có bi quan quá nha. Thank you em. Không, anh có bi quan đâu. Chưa bao giờ anh bi quan cả. Anh đừng có nghĩ là thôi giờ anh không hát được, em sợ thôi, em trấn an vậy thôi, chứ thực ra là em biết cái tánh anh mà, anh con người lạc quan lắm. Lâu nay á, thì anh với chị Thu Phương cũng đã chia tay từ lâu, nhưng mà cái mối quan hệ của anh với chị Thu Phương có về con cái thì là như thế nào anh? Bọn anh quan hệ như những người bạn, rất là cởi mở. Nói chung là không có gì là suy nghĩ về những cái chuyện cũ nữa. Bây giờ hoàn toàn là hai người chia sẻ với nhau về công việc chung, về những cái tương lai của con, ví dụ như công việc nọ công việc kia của con dính quang đến con, chứ còn không có cái gì là, tức là một mối quan hệ rất là bình thường. Cảm ơn anh rất là nhiều nha. Hôm nay là Thúy Nga rất là vui khi mà trò chuyện được với anh Huy MC. Ảnh đã chia sẻ những câu chuyện rất là chân tình, và anh đã cho em ăn một cái bữa ăn rất là thú vị. Thì hôm nay em sẽ có một món quà nhỏ em tặng anh. Tại vì cũng xuân về rồi, xuân về rồi. Có cả quà thôi, không cần quà khác gì đâu. Không, phải gặp quà. gỡ nhau đây là rất là vui rồi. Mùa xuân tới rồi thì quà nó hơi bao la một tí. là anh có thích những món như sầu riêng không ta? Năm nay anh sẽ đỡ được đi một khoản, anh không cần phải đi ra anh mua. Đúng rồi. Anh ra mua mâm ngũ quả đấy, cho nên là này em báo anh tin vui luôn nha. Mức Tết là anh khỏi mua, tại nhà em là cái gì rồi. Đây bưởi diễn Hà Nội nha. Wow, ok. Một cặp đấy. Đấy, bưởi diễn Hà Nội này, yến nha. Uống cho sung sức. Yến đừng phèn nè, có bao lì xì vàng. Trong này có chút lì xì của em. Dầu cái nào anh mà căng thẳng mệt óc rồi anh giảm stress anh hít. Cho anh hỏi là những cái sản phẩm này là hình như của em bán hết. Của em hết đấy. Nhưng mà anh có biết ăn sầu riêng không? Có chứ. Sầu riêng nè. Anh thì đặc biệt thích luôn. Anh có biết uống trà đúng không? Trà Đài Loan đấy. Đấy, trà này hơi bị ngon đấy. Anh cũng uống trà của Đài Loan. Vậy hôm nay là em tặng anh là đúng gu anh luôn ha. Đúng gu luôn đấy. Rất là cảm ơn Thúy Nga nhé. Bởi vì đã mời đến chơi nói chuyện mà lại còn tặng cả quà như này nó nữa. Cao bằng em luôn nên thấy không? Bình thường là chỉ có sầu riêng với bưởi thôi, nhưng mà Tết em có nhiều thứ nên là em muốn tặng cho mọi người để mọi người thưởng thức. Cái này thì em lỗ rồi, bởi vì mấy cái bánh mì của anh nó có rất là rẻ. Anh đến nhà em là em vui lắm rồi. Hôm nay rất là cảm ơn anh Huy MC đã chia sẻ một vấn đề rất là thú vị ha. Chúng ta sẽ hẹn anh Huy MC vào một dịp nào đó, chúng ta trò chuyện tiếp tập 2, tập 3, tập 4. Ok em. Rồi chúc mừng năm mới nhá. Dạ, chúc mừng năm mới nha. Chúc mừng năm mới Thúy Nga và chúc mừng năm mới ekip. Thank you. Cả nhà ơi, cả nhà nhớ đón xem chương trình Thúy Nga Nhà Có Khách được phát trên hệ thống MCV Media Network và Thúy Nga Channel. Và cảm ơn cả nhà rất nhiều và xin tạm biệt. Tạm biệt quý vị.